Nhà là nơi có bố và mẹ, nơi luôn có tình yêu thương. Nhà là nơi luôn giang tay chờ đợi dù ta có đi muôn phương. Từng ngày chúng ta luôn ngụy biện rồi lỡ là điều thương mến. Vậy mà chưa bao giờ chúng ta phải nghe một điều xót xa.